Did you wash the cup? Just take it. Did you wash? Yes, I cleaned it. Uống đi con. I don't know what I'm doing it. Nhưng mà con uống chơi rồi còn lại cho con đây hả? Mommy lay cho con. Con bị trước rồi. Hôm qua là em đã bị rồi. Hôm qua em đi học với bạn là em đã bị rồi. Biết sao chứ hôm trước nữa đó, má em á nói là ba lay cho má My gì đó đó. Nhớ có. Rồi lay gì để mà nhớ coi đâu có gì đâu. Uống lẹ. Thôi uống lẹ vô đi. It's gonna put me to sleep. Yeah. So you can leave me alone tonight. Uống giờ này ngủ ngon. Con uống vô xong cái ly nước đó, con đổ vô trong cái đó để tráng cái ly uống hết vô luôn. Đúng rồi đó. Mày nhỏ uống lẹ đi. Không uống là anh bóp mũi mà anh đổ vô. Do it. Đừng có làm vậy nó sặc nha, uống lẹ vô. Uống vô. Chơi hết chưa? Đó, rồi xong có gì đâu. Rồi cái ly nước kia đổ vô. Uống vô là hết bệnh thôi gì. Đó, nữa nhanh lên. Ly nữa. Phải uống thêm ly nữa. Con hiểu sao thời này á, nó bán viên nó không có cần nước syrup. Nhưng mà cái syrup nó nhanh hơn. Nó vô một cái là nó xong rồi. Trời, uống cái syrup này có gì đâu. Bà mua cái đó phải không? Bà mua 2 loại mà.